Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi thần thú hộ giáo xuất hiện và công khai bảo kê cho La Phong thì tất cả những thế lực đang có ý định ám sát hắn đều phải tức tối bỏ đi. Biết rõ việc để lộ thiên phú phân thân sẽ dẫn đến họa sát thân từ ba tộc yêu, trùng, cơ giới qua đường linh hồn, La Phong lập tức hành động. Hắn dùng thần quốc truyền tống, đem nguyên hải gửi về nguyên thủy bí cảnh của nhân loại để bảo đảm an toàn tuyệt đối. Sau khi dặn dò Ma Vân Đằng và Luyện Tâm Vương ở lại giữ nhà, La Phong một mình đi đến nơi nhận truyền thừa để che mắt thiên hạ. Rồi bí mật gặp gỡ nhóm Sát Mạn Vương, Thiên Vũ Vương trong vũ trụ giả định để thu mua tình báo về tổ thần bí cảnh. Mục tiêu thực sự của hắn lần này là tìm kiếm phân thân thứ ba để đột phá bất hủ. Sau khi sàng lọc kỹ lưỡng, La Phong quyết định mục tiêu đầu tiên của mình là thế giới thụ. Đây là một sinh mạng đặc thù cấp giới chủ, có khả năng khống chế thời không, thân thể khổng lồ và giúp ổn định thần quốc. Chuẩn bị hoàn tất, La Phong nạp thêm năng lượng cho tinh thần đồ trong tinh thần tháp, sau đó dùng phân thân ma sát tộc là mồi nhử đi qua cổng truyền tống công khai. Vừa đặt chân đến vùng bí cảnh, hắn lập tức hoán đổi bản tôn người địa cầu ra ngoài, kích hoạt máy thăm dò cỡ lớn để di chuyển, sau đó cẩn trọng luồn lách qua các khu vực tử địa, tránh xa những sinh vật khủng bố như hàn kình cửu sắc thủy, không ngừng kiên trì hướng về phía cửu u thời không. Tuy nhiên, khi đang di chuyển qua một vùng hư không được cho là an toàn, tai họa bất ngờ ập đến. Một vòng xoáy không gian đường kính hơn vạn km bất ngờ hình thành, lực hút kinh hoàng trói chặt lấy La Phong, khiến hắn không thể thuần di. Trong khoảnh khắc sinh tử, La Phong hét lớn: "Phá cho ta!" Hắn điên cuồng kích hoạt Thí Ngô Vũ Dực hình thái thứ hai, đôi cánh bạc hóa thành vô số lưỡi đao kim sắc sắc bén, xé tạc không gian loạn lưu, giúp hắn thoát khỏi tâm xoáy. Khi hoàn hồn lại, La Phong phát hiện mình đã bị dịch chuyển đến một vùng đất lạ lẫm, cách đó 300 năm ánh sáng, cả người bị bao phủ bởi một tầng khí lưu màu xanh, ngăn cách mọi tín hiệu với bên ngoài. Tại đây, máy thăm dò liên tục báo động về các chủng động thiên nhiên. La Phong phái phân thân ma sát tộc đi thám thính qua một chủng động và một ngọn núi hình chùy khổng lồ lơ lửng trên mặt hồ nước rộng lớn trước mắt, khiến hắn sững sờ. Điều quỷ dị là khi hắn thử đi qua các chủng động khác nhau, tất cả đều dẫn về cùng một tọa độ này. Máy thăm dò xác nhận đã phát hiện ra 10.081 chủng động. Tất cả 10.081 lỗ hổng không gian này bao vây lấy ngọn núi chùy theo cấu trúc y hệt như tinh hạch sinh mạng của người ma sát tộc. Tin chắc nơi đây ẩn chứa đại cơ duyên, phân thân ma sát tộc liều mình bay tới ngọn núi lơ lửng. Khi hắn thử bẻ một hòn đá, cả ngọn núi khẽ rung lên, một luồng sức mạnh phản chấn đánh nát bấy cơ thể phân thân. Sau khi ngưng tụ lại, phân thân tiếp tục tiến sâu vào trong bụng núi rỗng. Tại trung tâm, hắn tìm thấy một hồ nước chia làm 5 màu rực rỡ, tỏa ra khí tức kim loại và hỏa diễm. Bên trên hồ nước xuất hiện vô số vết nứt không gian, liên tục sinh ra rồi biến mất, bao bọc lấy một tinh thể hình cầu có 10.081 mặt cắt đang lơ lửng. Trước sức mạnh hủy diệt từ các vết nứt không gian bao quanh bảo vật kỳ lạ kia, phân thân ma sát tộc chỉ biết đứng nhìn chân chối nói: "Đây chính là bảo vật." Nghe một lời này, La Phong lập tức kết nối vào mạng vũ trụ giả định. Ba tháp nhanh chóng tìm ra thông tin ao nước kia là ngũ sắc uyên hoa, cửa ngõ thông tới vũ trụ bản nguyên chi địa, còn tinh cầu lơ lửng chính là không gian chi tâm. Đây là nguyên liệu cốt lõi để chế tạo bản nguyên chí bảo, thứ bảo vật nghịch thiên giúp các vũ trụ chi chủ hồi phục thần lực nhanh gấp vạn lần, giá trị liên thành đủ khiến cả vũ trụ phát cuồng. La Phong thầm nghĩ, xem ra lần này ta gặp đại vận rồi. Trong khi phân thân ma sát tộc đang canh giữ, một vị vũ trụ tôn giả ngoại tộc với 3 khuôn mặt dữ tợn và đuôi rắn bất ngờ ập đến. Kẻ này đã kiên nhẫn rình rập suốt 3.000 kỷ nguyên chờ không gian chi tâm thành hình. Vừa nhìn thấy ma sát tộc, hắn tức giận gầm lên: "Nổ mạng đi!" Lời vừa dứt, tên giao hỏa này lập tức tung ra đòn khống chế linh hồn nhằm bịt đầu mối. Tuy nhiên, đòn tấn công này như muối bỏ biển, phân thân ma sát tộc không hề hấn gì, lập tức bay vút lên phía trên không gian chi tâm, thanh âm lớn tiếng vang lên quát: "Ngoại tộc, ngươi muốn lấy mạng ta thì đừng trách ta tự bạo, ngươi hẳn là phải biết ta mà tự bạo trên bầu trời ngũ sắc uyên hoa sẽ tạo thành kết quả gì." Nghe vậy, tôn giả ngoại tộc kinh hoàng, gã vội vàng dừng tay vì sợ vụ nổ sẽ làm hỏng bảo vật đang thai nghén. Tuy nhiên, lợi dụng thế thượng phong, tên kia mau chóng phá hủy thiết bị kết nối vinh diệu thế giới của ma sát tộc, rồi tạo ra một vòng bảo hộ thần lực che chắn ngũ sắc uyên hoa. Xong xuôi, gã ta lại tự tin nói: "Cho dù ngươi tự bạo thật, uy lực tự bạo của thần linh bất hủ làm sao có thể phá được thần lực do ta bảo vệ?" Ở phía đối diện, phân thân ma sát tộc bình tĩnh đáp: "Ngươi hủy diệt máy cảm ứng tiếp thu vinh diệu thế giới của ta, nhưng ta còn có máy cảm ứng vũ trụ giả định. Khi ta vừa phát hiện ra ngươi, ta lập tức lưu lại rất nhiều tin nhắn trong vũ trụ giả định. Một khi ta đã tuyệt nối mạng với vũ trụ giả định, tất cả tin nhắn toàn bộ phát sóng ra ngoài." Tình thế lâm vào bế tắc, hai bên giằng co, ngoài miệng thì đàm phán nhưng trong đầu đều toan tính riêng. Đúng lúc này, một sự biến kinh thiên động địa xảy ra trong cơ thể ma sát tộc. Tinh hạch sinh mạng của hắn vốn có 10.081 mặt cắt, bất ngờ cộng hưởng dữ dội với không gian chi tâm cũng có cấu trúc y hệt. Tinh hoa năng lượng tích tụ tỷ năm từ không gian chi tâm ồ ạt trút sang tinh hạch của La Phong như thác lũ. Tinh hạch phình to, rồi thu lấy liên hồi, một bộ hoa văn quy luật bí ẩn thứ hai dần dần hiện ra, chồng lên bộ hoa văn gốc. Trong lúc ấy, ma sát tộc cố tình kéo dài thời gian tranh cãi với tôn giả ngoại tộc để che giấu quá trình hút trộm năng lượng này. Khi quá trình hoàn tất, không gian chi tâm mất hết tinh hoa, các vết nứt không gian biến mất, tôn giả ngoại tộc lầm tưởng bảo vật đã hình thành, gã hí hửng lao tới rồi phấn khích hô lên: "Thành thể rồi, rốt cục cũng là thành thể rồi!"
Ha ha, không gian chi tâm của ta rồi. Nhưng ngay khi hắn định chạm vào, một tiếng rắc vang lên, tinh cầu nứt toác rồi vỡ vụn thành bụi phấn, năng lượng tiêu tan sạch sẽ. Đến đây thì cũng hết tập 206 thôn vệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.